Mùa thu về cũng là lúc những gánh sấu chín xuất hiện trên khắp các con phố ở Hà Nội. Thứ quả chín màu vàng ươm, nhỏ nhắn, nhưng chứa đựng trong đó nhiều kỷ niệm với những người đã lớn lên hay từng sống tại Hà Nội. Mình rất là thích ăn canh rau mà phải có nước sấu này, rồi làm ô mai sấu thời nhà nhỏ, hồi còn đi học ở trường là mình cũng rất là thích ăn ô mai sấu này. Thì bây giờ thì mình đi ngang qua mình thấy là có món sấu này thì mình cũng nhớ lại về tuổi thơ của mình ngày xưa thôi, thì mình muốn mua thử một ít về ăn. Cứ đến mùa sấu thì chị mua rất nhiều để tích trữ, là một này ví dụ như là chị ngâm đường để ăn uống nước sấu này, chị làm ô mai này, rồi chị nấu canh chua, các loại canh chua, canh thịt, canh sườn hay có thể là canh cá, canh riêu cua chị đều nấu bằng sấu mà phải là sấu Hà Nội. Mùa sấu chín chỉ bắt đầu từ cuối tháng 8 sang tháng 9 dương lịch, không kéo dài lâu nên nhiều du khách cũng tranh thủ mua ngay thức quà mang hương vị khó quên của thủ đô. Thì mình cũng được ăn thử sấu Hà Nội rất là nhiều lần rồi, thì hôm nay được gặp sạp sấu tươi á, thì mình cũng mua về mình làm quà gia đình. Mới lại là ăn thì giống như một cái đặc sản vậy, thì mặc dù chua nhưng mà nó để lại cái hậu rất là ngọt. Nếu mà được dịp nữa thì mình vẫn muốn ra Hà Nội mùa này để được gặp những cái mùa sấu, những hạt sấu này để mua tiếp. Mùa sấu chín Hà Nội còn hấp dẫn bởi những hàng cây sấu cổ thụ. Cứ mỗi khi có cơn gió thổi qua lại rung rinh dưới ánh nắng thu vàng. Và đây cũng là khoảnh khắc được nhiều người mong muốn ghi lại. Đến những mùa này thì có hàng sấu, xong rồi có ánh nắng ban ngày các thứ buổi sáng sớm, rồi cả chiều muộn xuống thì tạo nên những cái ánh sáng rất là đẹp ạ. Nên là bọn em khá là thích ra đây. Ở phố Phan Đình Phùng ấy, thì có hàng cây sấu rất là xanh mát. Và mùa thu Hà Nội thì có sấu chín là đặc trưng nên là em muốn lưu trữ lại hình ảnh này cho riêng mình. Những trái sấu vàng chua nhẹ, dịu ngọt làm cho hương vị của mùa thu Hà Nội thêm đủ đầy. Mùa sấu chín trôi qua nhanh nên có lẽ vì thế nó mang đến cảm giác lưu luyến cho những người yêu Hà Nội.